đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Lộc Hàm HOST bản hoạt hình thiên quang tứ phúc, khiến không ít người đoán rằng đây là động thái thử phản ứng của dư luận, liệu Lộc Hàm có nhận đóng Tạ Liên hay không đây? Nói chung là Lộc Hàm sẽ không diễn, đoàn làm phim vẫn luôn thuyết phục Lộc Hàm nhưng cậu ấy đã trực tiếp từ chối. Tuy đoàn làm phim không thể mời Lộc Hàm đóng Tạ Liên, nhưng mời cậu ấy HOST cũng coi như bù đắp được sự hối tiếc của không ít người. Dù là lưu lượng đời đầu nhưng đến hiện tại Lộc Hàm vẫn không thiếu nhiệt, cái cậu ấy cần vào giai đoạn này là thông qua năng lực khiến công chúng thay đổi cái nhìn về mình. Năm trước dựa vào vượt qua hỏa tuyến và kiếp nạn khó tránh mà bên ngoài đã có cái nhìn tích cực hơn với cậu ấy, sau này đương nhiên Lộc Hàm vẫn muốn tiếp tục đi con đường này. Sau xuyên qua hỏa tuyến, cậu ấy sẽ tiếp tục hợp tác với đạo diễn Hứa Hoành Vũ. Lộc Hàm vẫn sẽ tham gia đóng xuyên qua hỏa tuyến 2, nhưng nam chính còn lại thì đổi thành một tiểu sinh khác. Nhưng hiện tại Thiên Quang Tứ Phúc vẫn chưa từ bỏ thuyết phục Lộc Hàm. Nhiều bạn tốt của cậu ấy đều là người ngoài vòng. Lộc Hàm rất quý mến Đặng Tử Kỳ, còn có ý định hợp tác một ca khúc nhưng vẫn chưa thu xếp được. Nhưng gần đây khi hai người cùng tham gia show, Lộc Hàm và Đặng Tử Kỳ rất vui vẻ thể hiện sự thân thiết, chuyện này đã bị phía đối diện chụp lấy. Sắp tới sẽ có dạng bản thảo Lộc Hàm và Đặng Tử Kỳ mờ ám, Quang Hiểu Đồng bị vứt bỏ. Top comment trong video gần nhất của Quang Hiểu Đồng tất cả mọi người đều hỏi có phải cô ấy đã có con hay không? Có phải mấy nay ngộ độc dưa nên hành vi của một bộ phận cư dân mạng đã trở nên điên rồi? Một câu hỏi như thế với một cô gái chưa lập gia đình là vô cùng ác ý chứ không phải vui đùa gì. Lại có người chỉ ra sau tin đồn chia tay với Lộc Hàm gần đây hai người không có bất cứ hình ảnh nào gặp gỡ nhau, liệu có phải họ đã chia tay không? Lội Weibo cả hai ngoài bài công khai chuyện tình cảm thì hàng năm cũng chỉ có bài đăng chúc nhau sinh nhật vui vẻ. Đã nhiều năm như thế, vẫn có một số người chờ ngày họ chia tay, nhưng với tính cách của Lộc Hàm nếu chia tay sẽ công khai cho mọi người biết thôi. Ở show Tỷ Tỷ 2 Lý Phi Nhi gọi Huỳnh Hiểu Minh một tiếng Hiểu Minh ca, Huỳnh Hiểu Minh đối với cô ấy cũng quan tâm, hai người liên tục tương tác trên show dẫn đến chuyện tình cảm trước đây bị rất nhiều người nhắc lại, dư luận lớn dần, kéo theo cả câu chuyên năm đó Lý Phi Nhi tố Baby là người thứ ba nóng lại, nhưng mà Baby sao có thể cam tâm đội nồi, cô ấy đã nhanh chóng đăng bài trên trang cá nhân làm sáng tỏ mọi tin đồn. Nhưng phản đòn này không phải Baby chủ động mà là bị động. Hôm bữa, Huỳnh giáo chủ với Baby cùng lên tiếng thì mọi người có thể nhìn nhận ra vấn đề. Thực tế, bài viết đầu tiên đã chuẩn bị của Huỳnh giáo chủ là kết hợp với ekip tiết mục Lăng Xê, đã mua sẵn bài viết marketing. Tuy nhiên, phía giáo chủ có người của Baby nên Baby rất tức giận, chỉ vài từ đã ném tất cả vấn đề lên người giáo chủ. Buộc anh ta leo lên lưng cọp và không xuống được. Nói khi đến với mình Huỳnh Hiểu Minh nói anh ấy độc thân, nhẹ nhàng đưa ra lời đáp trả. Chỉ có điều trong bài đăng Baby đã gọi Huỳnh Hiểu Minh là Huỳnh tiên sinh, cách xưng hô này đem đến cảm giác rất xa lạ. Mà Baby đăng thanh minh sớm mình không phải tiểu tam chủ yếu là để bảo vệ giá trị thương mại của bản thân. Vì một khi dán lên mình cái danh tiểu tam, lúc khảo sát thương hiệu sẽ lướt qua, điều này sẽ ảnh hưởng đến tài nguyên của cô nàng. Phía Huỳnh Hiểu Minh tất nhiên không thể nhận cái mũ tra nam, anh ấy cũng ngay lập tức đăng bài trên Weibo làm rõ, nội dung văn bản không phải đáp lại những phát ngôn của Baby mà dùng rất nhiều lời nói hoa mỹ không liên quan, cuối cùng mới khẳng định Baby không phải tiểu tam. Cho nên, giáo chủ bất đắc dĩ phải thêm một đoạn văn vào bản gốc để giúp mẹ của con mình nói chuyện. Trong chuyện này, Lý Phi Nhi là người thảm hại nhất, hành động của Baby đã khiến cô ấy ban đầu là nạn nhân liền biến thành hung thủ. Thêm nữa, lý do mà giáo chủ đăng bài viết thứ hai có từ nhắm vào tôi đây này, thực ra là để xoa dịu Lý Phi Nhi, anh ta sợ Lý Phi Nhi đổ dầu vào lửa. Còn chuyện Baby có phải là tiểu tam hay không thì các bạn hãy lục lại tin tức mấy năm trước sẽ biết, câu chuyện giữa cô, giáo chủ, Lý Phi Nhi là Trác Vĩ chụp. Theo mốc thời gian thì các bạn có thể thấy ra vấn đề. Có điều ba cái nhiệt độ này mấy người bọn họ không ai thiệt cả. Cùng lúc Baby có phim điện ảnh đang được đẩy lên, cho Tân Lãng nhiệt độ, Lý Phi Nhi cũng có người bố trí gánh nồi cho. Lý Phi Nhi là nghệ sĩ ký với Xoài, Xoài cũng sẽ không hắt nghệ sĩ nhà mình. Chuyện xóa bớt ống kính của cô ấy cũng không đúng, chỉ là xóa bớt vài phân cảnh cô ấy và Huỳnh Hiểu Minh tương tác, phân cảnh riêng vẫn còn, nhưng một số phân cảnh đặc sắc của cô cũng sẽ bị xóa đi, đây là yêu cầu của vợ chồng Baby. Cuối cùng Huỳnh Hiểu Minh đã lựa chọn rút lui khỏi chương trình. Gần đây chương trình được phát sóng, người xem vốn rất yêu thích cách dẫn chương trình của Huỳnh Hiểu Minh ở chương trình Tỷ Tỷ đạp gió rẽ sóng 1 nên đến mùa 2,
Sau khi anh xin rời khỏi chương trình Tỷ Tỷ Đạp Gió Rẽ Sóng 2, thì Lý Phi Nhi trở thành nhân vật được quan tâm trong xuyên suốt tập 1 vừa qua. Cư dân mạng dùng những từ ngữ khác nhau để chê bai Lý Phi Nhi như gương mặt, cằm của cô. Có nhiều ý kiến cho rằng gương mặt của nữ diễn viên trông cứng đơ, mặt hơi sưng và nhất là phần cằm của cô. Có nhiều người cho rằng nó như sưng tấy lên và trông rất kỳ quái. Mấy sự kiện gần đây Baby và Trần Vĩ Đình không để ý lắm chuyện cùng xuất hiện trên một sân khấu, có lẽ do tính cách và xuất thân khác nhau. Hơn nữa quan hệ giữa cô ấy và giáo chủ đang trở nên cứng nhắc. Bởi vậy cũng không có gì khó xử khi gặp lại. Angelababy tuy nói tài nguyên của bản thân bây giờ không bằng trước kia, nhưng dù sao đã là người nổi tiếng, cô ấy vẫn có thể đem lại tài nguyên cho nghệ sĩ dưới trướng mình. Cô ấy rất coi trọng bộ phim hợp tác cùng Mã Thiên Vũ, từ khi bắt đầu quay trừ lịch trình quay Kiếp Trăng Ninh thì luôn ở trong đoàn làm phim, các hoạt động khác đều không nhận. Hiện tại Vương Nhất Bác và Nhậm Hào đều đăng ký thử vai Lý Tiêu Giao. Vai này là công ty tiếp xúc cho Vương Nhất Bác, hình tượng không khác lắm so với Tạ Doãn nên không khó để kiểm soát nhân vật, hơn nữa nếu nhận còn có thể quan hệ sâu hơn với Tencent. Còn phía Nhậm Hào thì hạ rất mạnh giá thù lao, đoàn làm phim cũng thấy dao động rồi. Danh tiếng của Hữu Phỉ quả thật không được tốt lắm, nhưng thành tích tổng thể lại rất khá, mặc dù bị mắng chửi nhưng nhiệt độ và thảo luận lại rất cao, phía đoàn phim rất hài lòng, bên phía tư bản cũng rất cao hứng, bởi vì mặc dù bộ phim bị chửi nhưng vẫn kiếm được tiền. Cũng nhờ bộ phim này mà Vương Nhất Bác đã lập kỷ lục đứng đầu Vinca bảng diễn viên phim truyền hình trong 21 ngày liên tiếp. Cậu ấy hàng năm đều tiêu tiền vào lốp xe mô tô, cả triệu tệ chỉ cho lốp xe. Cách giải tỏa áp lực của cậu ấy là xem và nhìn ngắm những thứ mình yêu thích. Khi áp lực quá lớn, cậu ấy thường nghe nhạc, đôi khi là xem một vài trận đấu. Cậu ấy khá hài lòng với quy hoạch của bản thân, tuy rằng có rất ít thời gian nghỉ ngơi, nhưng cậu ấy biết rằng thế nào là tốt cho mình. Cậu ấy không hút thuốc nhưng có uống rượu, sức uống còn khá tốt. Nhưng cậu ấy cực kỳ kiềm chế, chỉ uống khi nào công ty có họp mặt mà thôi. Gần đây vì scandal của Trịnh Sản mà có tin các phim đam mỹ sẽ bị gỡ bỏ, trong đó có cả bộ phim Trần Tình Lệnh. Mặc dù cấp trên khống chế phim đam mỹ rất chặt nhưng sẽ không ban hành lệnh cấm. Những đại IP như Độc Thầm hay Thiên Quang Tứ Phúc đều đã chuẩn bị khai máy vào tháng 3. Trần Tình Lệnh sẽ không bị gỡ xuống. Ngược lại phim Bách Hợp lại lên ngôi, bởi vì sao couple Bách Hợp không có nhạy cảm, giống như tình chị em thôi. Vương Nhất Bác vẫn không có cái ảnh thật nào về tin đồn tình cảm, nhưng các loại tin tức suy đoán kỳ lạ lại cứ ùn ùn đến, bản thân cậu ấy sẽ không phản hồi những loại tin tức này, nếu dư luận dâng cao thì Nhạc Hoa sẽ ra văn hàm của luật sư. Hiện tại cậu ấy cố gắng hết sức yên lặng, nhưng có một số việc là không tránh khỏi. Chủ đề xe thể thao màu đỏ đột nhiên xuất hiện trên hot search, vừa nhìn đã thấy kỳ quặc, click vào trong càng thêm mơ hồ. Có người còn nói xe đó là của Nhạc Hoa của Vương Nhất Bác. Chuyện này đúng là cái nồi từ trên trời rớt xuống cho Vương Nhất Bác cõng. Chuyện Vương Nhất Bác bị bịa đặt hẹn hò với hot girl bị lan truyền rộng rãi trên Duyên khiến danh tiếng của cậu ấy bị tổn hại rất nhiều. Nhạc Hoa chỉ có thể tuyên bố văn bản thanh minh tránh gây xôn xao hơn nữa. Lúc trước từng nói tài nguyên phim ảnh và đại diện thương hiệu rất tốt nên đối thủ phòng ngừa cậu ấy bạo nên mua bài viết marketing dẫm đạp danh tiếng cậu ấy. Nội dung bị bịa đặt lần này rất nghiêm trọng. Nhạc Hoa đã lấy được bằng chứng để chuẩn bị khởi tố, cả anti-fan lan truyền tin đồn trên diễn đàn cũng bị khởi tố. Dạo này, cậu ấy luôn bị đối thủ theo dõi sát sao để tạo bài viết bôi đen. Nhạc Hoa vì giữ danh tiếng của cậu ấy đã bố trí nhân viên riêng để chú ý đến ý kiến và thái độ của công chúng trên mạng, đồng thời lấy bằng chứng kiện anti-fan. Cậu ấy là cây hái ra tiền nhiều nhất của Nhạc Hoa nên công ty rất để ý cậu ấy. Hiện tại cậu ấy vẫn đang độc thân, bởi vì đề tài nên Băng Vũ Hỏa bị xét duyệt tương đối nghiêm ngặt. Sau khi thông qua thẩm duyệt lần 1, sẽ còn thẩm duyệt 2, có khả năng sẽ có thẩm duyệt lần 33, thậm chí Bộ Công an sẽ còn tái thẩm duyệt lần cuối, chuyện này rất bình thường. Vương Nhất Bác được mời tham gia ngày lễ cảnh sát, một phần gián tiếp là tuyên truyền Băng Vũ Hỏa, một phần khác là do CCTV khảo sát, chọn lựa cậu cũng là một loại tán thành, dù sao tiết mục này là chủ đạo của bên chính phủ. Công an cảnh sát đều tham gia trong tiết mục, là một chương trình rất trang nghiêm. CCTV sau khi nhìn hồ sơ và ghi chép diễn xuất của cậu, cũng biết cậu chưa từng xuất hiện sự kiện lật xe hay bất kỳ chuyện phạm pháp gì, sau đó lại thấy cậu thường làm công ích xã hội, vì vậy mới đẩy Vương Nhất Bác lên. Năm nay khả năng lên xuân vãn của Vương Nhất Bác khá lớn, dù sao năm nay vẫn còn là lưu lượng đang hot tiêu biểu mà. Ương Thị mỗi năm đều sẽ có một vài suất chỉ tiêu cho nghệ sĩ trẻ tuổi. Lý Hiện và Vương Nhất Bác tham gia xuân vãn là biểu diễn cùng tiết mục,
Trước mắt tiết mục này đang được xét duyệt, nếu có thể qua thẩm thì sự hợp tác của hai vị soái ca rất đáng để chờ mong. Cậu ấy ở Xuân Vãn có một tiết mục là tiểu phẩm, không xác định là có thể qua thẩm tra hay không. Nhậm Gia Luân năm nay cũng sẽ lên Xuân Vãn, phân hội Lạc Dương. Vương Nhất Bác vừa từ chối một bộ phim chế tác không tồi, cậu ấy nhận phim khá tùy hứng. Có một kịch bản hiện đại đang tiếp xúc Vương Nhất Bác và Triệu Kim Mạch. Vương Nhất Bác từ giờ sẽ không tiếp xúc với các bộ thần tượng cổ trang nữa, cậu ấy cho rằng những bộ phim này không trợ giúp gì nhiều cho sự nghiệp của mình. Vương Nhất Bác có một bộ phim chính kịch lịch sử và đang tiếp xúc một bộ điện ảnh. Phim tiếp theo của cậu ấy không phải cổ trang, nghe nói là hiện đại quần nam chủ. Tác phẩm tiếp theo của Lâm Siêu Hiền là quay hành động Hồng Hải 2. Tháng 7 khai máy, diễn viên có Vương Nhất Bác. Phần 2 này có thành công được hay không phải xem hiệu quả. Phần này không có Bành Vu Yến. Trần Tình Lệnh do Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác thủ vai chính, không chỉ phổ biến ở quê nhà mà còn nhận được thành công vang dội ở nhiều quốc gia châu Á khác, trong đó có Việt Nam. Năm 2020, phim đã được Hàn Quốc, Nhật Bản mua bản quyền và đã tạo nên làn sóng phản ứng tích cực. Tại Hoa ngữ, chỉ sau 2 tuần ra mắt, số lượt xem video đã vượt quá 1 tỷ view. Nổi tiếng, ăn khách và đông đảo công chúng đón nhận đã kéo theo sự nổi tiếng của cả bộ đôi Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác ở xứ Kim Chi. Được biết, Vương Nhất Bác ra mắt với tư cách là thành viên của nhóm nhạc nam Uni gồm 5 thành viên Trung Quốc và Hàn Quốc, được thành lập bởi công ty Yoohoo Entertainment của Trung vào năm 2014. Cho đến thời điểm hiện tại, một số thành viên của nhóm đã trở thành tâm điểm chính của khán giả trong làng giải trí. Vào năm 2015, Uni đã xuất hiện trên show truyền hình nổi tiếng Weekly Idol đài MBC của Hàn Quốc. Trong đó, hai người dẫn chương trình, danh hài Jeong Hyun Dong và Japper Decken, đã có phản ứng bùng nổ trước gương mặt điển trai của Vương Nhất Bác. Jeong Hyun Dong khen ngợi, đẹp trai ghê. Em đẹp trai thật đấy. Lúc này, Cho Se-an Jeong, thành viên Uni, cựu thành viên X1, giải thích thêm, em ấy có vẻ ngoài như trộn lại giữa những người khác với nhau. Vừa giống tiền bối Lee Jong Suk, vừa giống tiền bối Jang Bum Suk. Nghe vậy, MC Hyun Dong đã tỏ tình bằng tiếng Trung với nam ngôi sao, anh yêu em. Về sau, Vương Nhất Bác chủ yếu tập trung hoạt động và quảng bá tại quê nhà. Cậu ra mắt làng giải trí với tư cách là diễn viên truyền hình. Năm 2019, Nhất Bác khiến khán giả mê mệt qua vai nam chính Lam Trạm trong Trần Tình Lệnh. Mặt khác, Tiêu Chiến xuất hiện trong một chương trình thử giọng vào năm 2016 và ra mắt với tư cách là ca sĩ thần tượng trong nhóm nhạc nam X9. Sau đó, anh nổi lên như một ngôi sao đình đám khi đá chéo sân sang lĩnh vực diễn xuất. Đáng chú ý, bộ phim Trần Tình Lệnh đã đưa tên tuổi của Tiêu Chiến nổi tiếng khắp châu Á, trong đó có Hàn Quốc. Nhờ vai diễn Ngụy Vô Tiện, Tiêu Chiến đã chạm tới trái tim khán giả, nâng cao độ nổi tiếng ở Trung Quốc và trở thành một trong những ngôi sao được truyền thông săn đón nhất. Theo truyền thông xứ Kim Chi, khi nhìn vào ảnh thực tế, anh sở hữu chiều cao vượt trội 1m83 và có ngoại hình hoàn hảo giống hai diễn viên của Hàn Quốc là Seo Kang Jung và Ji Trang Wook. Chính vì thế, Tiêu Chiến đã nhận được nhiều sự quan tâm từ công chúng nơi đây. Ngoài ra, cư dân mạng cũng gọi Tiêu Chiến là em trai thất lạc của Lee Min Hyo, Bob. Người hâm mộ yêu mến K-pop đã nhận ra nét tương đồng của anh và nam ca sĩ thần tượng. Không chỉ sở hữu những đặc điểm nổi bật giống nhau như khuôn miệng xinh xắn nhỏ nhắn, cả Tiêu Chiến và Lee Min Hyo đều có mụn dùi đen ở phía dưới môi. Với làn da trắng sáng, gu thời trang trẻ trung, độc đáo ăn nhập với nhiều kiểu trang phục, Tiêu Chiến dễ dàng lọt vào mắt khán giả dù xuất hiện ở bất cứ nơi nào. Đặc biệt, thời trang sân bay của nam diễn viên sinh năm 1991 luôn được đánh giá cao. Càng nhìn, bạn càng mê mệt bởi vẻ quyến rũ của Tiêu Chiến. Trên thực tế, anh không chỉ sở hữu ngoại hình điển trai mà còn có khả năng diễn xuất ổn định và khả năng ca hát xuất sắc khi đảm nhận vai trò hát chính trong nhóm. Vậy bạn nghĩ sao? Bạn có thấy họ giống nhau không? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn nào.